sốc khi bạn biết được thông tin này. Giá một tấm vé xem trận chung kết FIFA World Cup 2026 có thể lên tới 32.970 đô la Mỹ, tương đương hơn 800 triệu đồng Việt Nam. Chưa dừng lại ở đó, FIFA còn bán cả một mảnh cỏ của sân đấu với giá khoảng 450 đô la Mỹ, tức gần 12 triệu đồng. Điều gì khiến hàng triệu người trên thế giới vẫn sẵn sàng bỏ ra số tiền khổng lồ ấy? Và sân vận động nào lại được FIFA chọn để tổ chức trận đấu đắt giá nhất hành tinh? Hãy cùng Huduvi Discovery bay ngược lên bầu trời, rời khỏi bầu khí quyển để bắt đầu hành trình khám phá từ góc nhìn vệ tinh hôm nay. Từ độ cao hàng trăm km, bờ Đông Hoa Kỳ hiện ra với những dải đô thị nối tiếp nhau. Nổi bật nhất là vùng đại đô thị New York. Đây là khu vực có hơn 20 triệu dân sinh sống, đồng thời cũng là trung tâm tài chính, truyền thông và giao thương có ảnh hưởng hàng đầu thế giới. Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ không dừng lại ở Manhattan. Vệ tinh tiếp tục dịch chuyển vượt qua sông Hudson, tiến về phía Tây. Giữa mạng lưới đường cao tốc dày đặc, một công trình hình bầu dục khổng lồ dần hiện ra. Đó chính là MetLife Stadium. Từ trên cao, sân vận động giống như một chiếc bát khổng lồ được đặt giữa vùng đồng bằng Meadowlands. Bao quanh là những bãi đỗ xe rộng mênh mông, các tuyến cao tốc đan xen như mạng nhện. Đường sắt, xe buýt và hệ thống giao thông được thiết kế để có thể phục vụ hàng chục nghìn người chỉ trong vài giờ. Theo quý vị, một sân vận động cần điều gì để đủ khả năng tổ chức trận đấu lớn nhất hành tinh? Chỉ cần đẹp? Chỉ cần hiện đại? Hay còn nhiều yếu tố khác mà chúng ta ít khi để ý? MetLife Stadium được khánh thành vào năm 2010. Có sức chứa khoảng 82.500 khán giả. Đây là sân vận động có quy mô lớn nhất trong số các sân tại Hoa Kỳ được lựa chọn cho FIFA World Cup 2026. Nhưng sức chứa lớn mới chỉ là một phần của câu chuyện. Điều đặc biệt hơn là vị trí của sân. Từ đây, chỉ mất khoảng vài phút để đến Manhattan bằng ô tô trong điều kiện giao thông thuận lợi. Khoảng cách chỉ khoảng 8 km. Điều đó đồng nghĩa các hãng truyền hình quốc tế, phóng viên, doanh nghiệp, khách sạn, sân bay và toàn bộ hạ tầng của thành phố New York đều nằm trong phạm vi phục vụ sự kiện. Có thể nói, MetLife Stadium tuy đứng trên đất New Jersey nhưng lại kết nối trực tiếp với trái tim của New York. Đó cũng là lý do nhiều người thắc mắc. Nếu sân nằm ở New Jersey, tại sao hai đội bóng chủ nhà lại mang tên New York Giants và New York Jets? Và vì sao FIFA không gọi đơn giản là New Jersey Stadium? Câu trả lời nằm ở khái niệm vùng đại đô thị. Khi nhìn từ vệ tinh, ranh giới giữa New York và New Jersey gần như biến mất. Xa lộ nối tiếp xa lộ, đường sắt nối tiếp đường sắt. Những cây cầu và đường hầm kết nối hai bang thành một chỉnh thể thống nhất. Hàng triệu người mỗi ngày sinh sống ở New Jersey nhưng làm việc tại New York hoặc ngược lại. Về mặt hành chính, đó là hai bang khác nhau. Nhưng về kinh tế, giao thông, thể thao và truyền thông, đây gần như là một siêu đô thị duy nhất. Chính vì vậy, khi đăng cai World Cup 2026, FIFA quyết định sử dụng tên gọi New York New Jersey Stadium. Tên gọi này không chỉ phản ánh chính xác vị trí địa lý, mà còn đại diện cho toàn bộ vùng đô thị lớn nhất nước Mỹ. Đồng thời, giúp khán giả trên toàn thế giới dễ dàng nhận biết địa điểm tổ chức trận chung kết. Đó là một quyết định vừa chính xác, vừa mang tính chiến lược truyền thông. Nếu chỉ nhìn MetLife Stadium ngày nay, ít ai ngờ rằng sự ra đời của công trình này lại bắt đầu từ một thất bại. Một thất bại không phải trên sân cỏ, mà ngay trên bàn quy hoạch đô thị. Hãy quay ngược thời gian về đầu những năm 2000. Khi ấy,
thành phố New York đã nuôi một giấc mơ rất lớn. Đó là giành quyền đăng cai Thế vận hội mùa hè 2012. Muốn làm được điều đó, New York cần một sân vận động hiện đại ngay giữa lòng Manhattan. Địa điểm được lựa chọn là khu đường sắt phía tây Manhattan, một vị trí đắt đỏ bậc nhất thế giới. Theo kế hoạch, đây sẽ là sân vận động đa năng dành cho Olympic, là sân nhà mới của đội New York Jets, đồng thời trở thành trung tâm tổ chức những sự kiện lớn nhất nước Mỹ. Nếu dự án thành công, có lẽ ngày nay, trận chung kết World Cup 2026 đã diễn ra ngay giữa Manhattan. Nhưng mọi chuyện lại không diễn ra như vậy. Dự án nhanh chóng vấp phải làn sóng phản đối. Nhiều người cho rằng khoản đầu tư quá lớn, chi phí công cộng quá cao, trong khi hiệu quả kinh tế lâu dài vẫn còn nhiều tranh cãi. Các nhà phát triển bất động sản cũng phản đối quyết liệt. Họ cho rằng quỹ đất quý giá ấy nên dành cho những dự án thương mại mang lại giá trị kinh tế lớn hơn. Sau nhiều cuộc tranh luận, dự án sân vận động cuối cùng bị hủy bỏ. New York cũng không giành được quyền đăng cai Olympic 2012. Thoạt nhìn đó có vẻ là một thất bại. Nhưng đôi khi một thất bại lại mở ra một hướng đi hoàn toàn mới. Sau khi kế hoạch tại Manhattan không thành hiện thực, đội New York Jets quyết định hợp tác với New York Giants. Hai đội bóng đối thủ lần đầu tiên bắt tay xây dựng một sân vận động chung. Địa điểm được lựa chọn là khu Meadowlands thuộc bang New Jersey, nơi trước đây đã có Giants Stadium. Từ quyết định ấy, MetLife Stadium chính thức ra đời. Điều thú vị hơn nữa, dù nằm tại New Jersey, nhưng cả hai đội đều vẫn giữ nguyên tên gọi New York Giants và New York Jets. Vì sao? Bởi họ không đại diện cho riêng một bang, mà đại diện cho toàn bộ thị trường thể thao khổng lồ của vùng đại đô thị New York. Đây là nơi tập trung hàng chục triệu người hâm mộ, một trong những thị trường truyền thông, quảng cáo và bản quyền thể thao lớn nhất thế giới. Có thể nói, tên gọi New York không chỉ là địa danh, đó còn là một thương hiệu mang tầm toàn cầu. Trong khi đó, khu đất từng dự định xây sân vận động ở Manhattan lại được phát triển theo một hướng hoàn toàn khác. Ngày nay, nơi ấy đã trở thành Hudson Yards, một trong những dự án bất động sản đắt giá nhất thế giới. Những tòa nhà chọc trời hiện đại, các trung tâm thương mại sang trọng, không gian văn phòng của nhiều tập đoàn quốc tế và những khu căn hộ xa xỉ. Tất cả đã biến Hudson Yards thành biểu tượng mới của New York thế kỷ 21. Thật thú vị phải không? Một dự án sân vận động thất bại lại vô tình tạo nên hai biểu tượng nổi tiếng. Vì sao FIFA chọn MetLife Stadium? Từ trên cao, MetLife Stadium hiện lên như một vòng tròn khổng lồ giữa mạng lưới giao thông của vùng đại đô thị New York. Nhưng điều khiến FIFA lựa chọn nơi đây không chỉ nằm ở hình dáng hay quy mô, mà còn là một điều quan trọng hơn rất nhiều. Đó là niềm tin. Niềm tin rằng một sân vận động đã nhiều lần chứng minh năng lực tổ chức những sự kiện lớn nhất sẽ đủ khả năng tạo nên một trận chung kết World Cup đáng nhớ. Ngay từ khi khánh thành vào năm 2010, MetLife Stadium đã được thiết kế để phục vụ những sự kiện có quy mô hàng đầu thế giới. Nơi đây đã từng tổ chức thành công trận tranh chức vô địch thường niên lần thứ 48 của giải bóng bầu dục quốc gia NFL diễn ra năm 2014. Và trận đấu quyết định của giải đấu bóng đá đặc biệt kỷ niệm 100 năm thành lập Liên đoàn bóng đá Nam Mỹ 2016. Và với sức chứa khoảng 82.500 khán giả, giúp nơi đây trở thành sân vận động lớn nhất trong số các sân tại Hoa Kỳ được lựa chọn cho FIFA World Cup 2026. MetLife Stadium được quy hoạch với hàng trăm phòng chức năng, khu vực VIP, trung tâm báo chí và hệ thống hậu cần đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe của những giải đấu quốc tế.
bao quanh sân là những bãi đỗ xe rộng lớn, cùng mạng lưới giao thông được tính toán để giảm áp lực cho khu vực trung tâm. Đây không chỉ là một sân bóng, mà là cả một hệ thống vận hành quy mô lớn. Có lẽ vì thế, khi FIFA công bố địa điểm tổ chức trận chung kết World Cup 2026, tên MetLife Stadium không khiến giới chuyên môn bất ngờ. Nhưng điều đặc biệt của MetLife không chỉ nằm ở thể thao, nơi đây còn phản ánh một xu hướng mới. Đó là kinh tế trải nghiệm. Ngày nay, người hâm mộ không chỉ mua vé để xem một trận đấu, họ còn mua những ký ức, mua cảm xúc, mua cơ hội được trở thành một phần của lịch sử. Theo nhiều công bố từ FIFA, giá vé trận chung kết World Cup 2026 thuộc nhóm cao nhất trong lịch sử giải đấu. Giá chính thức từ 2.030 đô la Mỹ đến 6.730 đô la, còn vé VIP lên tới 32.970 đô la. FIFA thậm chí bán cả mảnh cỏ sân đấu với giá 450 đô la, biến sân vận động thành một thị trường ký ức cho người hâm mộ. Đó không đơn thuần là giá của một chiếc ghế, mà là giá của trải nghiệm tại sự kiện thể thao được mong chờ nhất hành tinh. Điều này cho thấy giá trị của một sân vận động hiện đại không chỉ nằm trong 90 phút thi đấu, mà còn kéo dài rất lâu sau tiếng còi mãn cuộc. Hành trình khám phá MetLife Stadium từ vệ tinh xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng Huduvi Discovery trong hành trình khám phá sân vận động đăng cai trận chung kết FIFA World Cup 2026. Nếu yêu thích những chuyến bay từ góc nhìn vệ tinh kết hợp địa lý, lịch sử, kiến trúc và những câu chuyện ít người biết phía sau các công trình nổi tiếng, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh Huduvi Discovery và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Bây giờ, Huduvi xin chào và hẹn gặp lại!